Tôi là một chàng trai người Pháp và đã có 3 năm sinh sống tại Việt Nam. 3 năm không quá dài, nhưng cũng đủ để tôi trải qua những cảm xúc mà có lẽ cả đời tôi cũng khó quên. Khi tôi đặt chân đến đây lần đầu tiên, tôi nghĩ đơn giản rằng mình chỉ đi du lịch vài tháng rồi sẽ quay lại cuộc sống bình thường ở châu Âu. Nhưng càng sống, càng trải nghiệm, tôi nhận ra Việt Nam là một nơi đặc biệt đến mức không thể nào rời đi dễ dàng. Trong quãng thời gian ấy, tôi đã chứng kiến, đã nếm trải, đã trò chuyện cùng rất nhiều người, cả người Việt lẫn bạn bè quốc tế. Và có một điều thôi thúc tôi phải chia sẻ. Nếu bạn thuộc một trong 6 nhóm người mà tôi sắp kể sau đây, thì thành thật mà nói, bạn không nên đến Việt Nam. Nghe thì có vẻ kỳ lạ, phải không? Bởi ai cũng nghĩ Việt Nam là một điểm đến hấp dẫn từ cảnh quan, văn hóa cho đến ẩm thực. Nhưng chính vì những điều tuyệt vời ấy mà đôi khi chuyến đi này có thể thay đổi bạn theo những cách mà bạn không ngờ tới. Top 1. Người đam mê lớn với ẩm thực. Tôi phải thú thật với bạn, nếu bạn là một người có niềm đam mê mãnh liệt với ẩm thực thì Việt Nam không phải là điểm đến an toàn cho bạn đâu. Vì sao ư? Bởi nơi này giống như một cái bẫy ngọt ngào khiến bạn không thể nào thoát ra được. Ngày đầu tiên tôi đặt chân xuống Sài Gòn, trời nắng hầm hập, tôi chỉ định tìm một bữa trưa nhẹ nhàng, nhưng mới bước vài bước ra khỏi khách sạn, tôi đã bị choáng ngợp bởi đủ loại hương thơm bay trong gió. Có mùi thịt nướng thơm lừng từ một quán vỉa hè, có mùi nước dùng bốc khói nghi ngút từ gánh phở đầu ngõ, rồi tiếng xèo xèo của bánh xèo đang đổ trên chảo nóng. Mọi giác quan của tôi như bị kéo căng, và lúc ấy tôi nhận ra mình sẽ không bao giờ có thể chỉ ăn một món ở nơi này. Tôi bắt đầu nếm thử từng chút một. Phở, món ăn mà cả thế giới biết đến, ở ngay trên đất Việt lại khác hoàn toàn với những bát phở tôi từng thử ở Paris. Nước dùng trong veo nhưng đậm đà, ngọt từ xương, không phải ngọt từ gia vị công nghiệp. Tô phở bốc khói kèm theo đĩa rau thơm xanh mướt làm tôi chỉ muốn cúi xuống và hít hà mái. Rồi tôi thử bún chả ở Hà Nội. Cái vị béo của thịt nướng quyện với nước chấm chua ngọt, thêm ít rau sống khiến tôi cứ nhắm mắt tận hưởng như sợ mình sẽ quên mất hương vị ấy. Ở Huế, tôi bị cuốn vào những bát bún bò cay nồng, nước lèo đỏ ao, đậm đà đến mức khiến tôi phải toát mồ hôi, nhưng vẫn không thể ngừng ăn. Và bạn biết không, điều khiến tôi bất ngờ hơn cả chính là ẩm thực đường phố. Ở châu Âu, nhiều khi người ta nhìn thức ăn đường phố với sự e dè. Nhưng ở Việt Nam, những hàng quán vỉa hè lại là nơi cất giấu những hương vị kỳ diệu nhất. Tôi từng ngồi ghé lưng vào bức tường cũ kỹ, trước mặt là bát hủ tiếu nóng hổi, chỉ vài chục nghìn đồng. Thế nhưng cảm giác no nê và hạnh phúc thì chẳng thể nào mua được bằng tiền ở những nhà hàng sang trọng nhất Paris. Càng đi nhiều, tôi càng nhận ra rằng mỗi vùng miền lại có một ngôn ngữ riêng của ẩm thực. Người miền Nam thích vị ngọt dịu dàng, món nào cũng có chút đường làm nền. Người miền Trung thì chuộng cay và mặn, như chính khí chất mạnh mẽ của họ. Người miền Bắc lại thiên về sự thanh tao, tinh tế, không quá cầu kỳ nhưng rất cân bằng. Mỗi lần tôi di chuyển từ Nam ra Bắc hay từ Bắc vào Nam là một lần khẩu vị của tôi được mở rộng, như thể mình vừa học thêm một ngôn ngữ mới. Thế nhưng, cũng chính vì sự đa dạng đó mà tôi khuyên bạn, nếu đã chót yêu ẩm thực, bạn sẽ rất dễ trở thành con tin của Việt Nam. Tôi đã chứng kiến không ít bạn bè quốc tế chỉ sau vài tuần đã không thể quay về với khẩu phần ăn cũ của họ. Họ than phiền rằng bánh mì Việt Nam quá giòn và ngon, đến mức khi cắn vào ổ bánh mì châu Âu, họ cảm thấy nhạt nhẽo. Họ nhớ cái vị cà phê đậm đà, nhỏ giọt từng giọt chậm rãi, chứ không phải cà phê loãng kiểu phương Tây. Và chính tôi cũng đã từng rơi vào trạng thái ấy. Mỗi khi trở về Pháp, tôi điên cuồng tìm kiếm một bát phở chuẩn Việt, nhưng rốt cuộc, không nơi nào có thể tái hiện đúng hương vị mà tôi đã thưởng thức trên đất Việt. Điều nguy hiểm nhất là ẩm thực Việt Nam không chỉ làm bạn thỏa mãn vị giác, mà nó còn gắn liền với những trải nghiệm con người. Tôi nhớ có lần, tôi ngồi ăn bún riêu ở một góc chợ nhỏ. Bà chủ quán tuổi ngoài 60, tóc bạc trắng, vừa bán vừa cười móm mém, hỏi tôi có thấy hợp khẩu vị không. Tôi gật đầu lia lịa và bà liền gắp thêm cho tôi một miếng đậu rán. Bảo, ăn đi, không tính tiền đâu. Giây phút ấy tôi hiểu rằng món ăn không chỉ ngon ở hương vị mà còn ngon ở tình cảm. Ở Việt Nam, sự hiếu khách và ấm áp của con người như gia vị bí mật khiến mọi món ăn đều trở nên khó quên. Thế nên tôi mới nói, nếu bạn thuộc tuýp người đam mê ẩm thực, hãy cân nhắc thật kỹ trước khi đến đây.
Bởi vì sau khi đã trải nghiệm rồi, bạn sẽ thấy mình bị ám ảnh bởi mùi vị ấy, và khi quay trở lại quê hương, bạn sẽ thấy cuộc sống của mình bỗng thiếu đi một phần quan trọng. Bạn sẽ nhớ tiếng xèo xèo của bánh xèo trên chảo, nhớ vị chua chua ngọt ngọt của nước mắm, nhớ ly cà phê sữa đá ngọt lịm trong buổi sáng oi ả. Và bạn sẽ nhận ra rằng trái tim mình đã bị cầm tù bởi ẩm thực Việt Nam từ lúc nào không hay. Top 2. Người hướng nội thích yên tĩnh. Khi mới đến Việt Nam, tôi từng nghĩ mình có thể sống một cuộc sống khá khép kín. Tôi vốn là người thiên về hướng nội, thích yên tĩnh, thích những khoảng không gian riêng tư hơn là chen lấn vào chỗ đông người. Thú thật, tôi đã từng tưởng tượng rằng mình sẽ tìm được một góc nhỏ bình yên nào đó, có thể là một căn phòng thuê trong một con hẻm yên tĩnh để sống chậm lại. Và đúng là ở Việt Nam, bạn hoàn toàn có thể tìm được những nơi yên bình như vậy. Có những quán cà phê nhỏ nằm lọt thỏm trong những con ngõ sâu, có những vùng quê xa xôi, nơi tiếng chim hót át cả tiếng xe cộ. Ở đó, bạn sẽ thấy sự tĩnh lặng mà trái tim hướng nội luôn khao khát. Nhưng mọi thứ thay đổi chỉ trong khoảnh khắc khi tôi bước chân ra ngoài đường. Tôi chưa từng thấy một nơi nào có nhịp sống sôi động đến vậy. Dòng xe máy như những con suối chảy không ngừng, tiếng còi, tiếng giao hàng, tiếng cười nói vang lên khắp các góc phố. Và kỳ lạ thay, tôi không cảm thấy bị choáng ngợp hay khó chịu quá lâu. Thay vào đó, tôi thấy mình bị cuốn theo, giống như bạn đang đứng bên bờ biển và từng con sóng cứ mải mê vỗ vào chân bạn, khiến bạn không thể quay lưng bỏ đi. Điều khiến tôi bất ngờ nhất không phải là âm thanh hay sự đông đúc, mà là ánh mắt và nụ cười của người Việt. Dù bạn là ai, chỉ cần họ bắt gặp bạn, họ sẽ mỉm cười chào bạn một cách thân thiện. Có lần, tôi đang loay hoay tìm đường giữa một ngã tư lớn, thì một người đàn ông trung niên đi xe máy dừng lại hỏi bằng tiếng Anh bập bõm: "You need help?" Chỉ câu nói đó thôi đã khiến tôi thấy lòng mình dịu lại. Ở châu Âu, tôi hiếm khi nhận được sự quan tâm từ những người xa lạ như thế. Nhưng ở Việt Nam, điều này xảy ra rất thường xuyên. Người ta không ngại hỏi han, không ngại bắt chuyện. Và đôi khi, chỉ bằng một vài lời nói đơn giản, họ đã kéo bạn ra khỏi thế giới hướng nội vốn khép kín. Tôi nhớ có lần ngồi trong một quán bún nhỏ, vốn định ăn nhanh rồi đi. Nhưng cô chủ quán thấy tôi ăn ngon lành, liền hỏi han: "Anh đến từ đâu? Anh ở Việt Nam lâu chưa?" Ban đầu, tôi chỉ trả lời ngắn gọn, nhưng rồi sự thân thiện của cô khiến tôi mở lòng, kể nhiều hơn. Ở một góc độ nào đó, Việt Nam giống như một tấm gương, phản chiếu lại hình ảnh của bạn, nhưng đồng thời cũng mời gọi bạn bước ra khỏi vùng an toàn. Tôi từng nghĩ rằng mình sẽ giữ được sự khép kín, sẽ tìm được cách để sống ẩn dật ngay giữa lòng thành phố. Nhưng rồi, mỗi lần ra đường, mỗi cuộc trò chuyện bất ngờ, mỗi nụ cười bất chợt, tất cả đã khiến tôi thay đổi dần dần. Tôi bắt đầu thấy mình ít ngại ngùng hơn khi giao tiếp, dễ dàng bắt chuyện với một người xa lạ và cảm thấy vui vẻ khi được kết nối. Vậy nên, nếu bạn là một người hướng nội và chỉ muốn tìm một nơi thật yên tĩnh để cô lập mình, thì Việt Nam có lẽ không phải lựa chọn hoàn hảo. Bởi nơi đây sẽ không cho bạn cơ hội trốn tránh quá lâu. Nhịp sống sôi động sẽ lôi kéo bạn, và sự thân thiện của con người sẽ phá tan lớp vỏ khép kín mà bạn đang che chắn. Có thể chính tại Việt Nam, bạn sẽ phát hiện ra một khía cạnh khác trong con người mình, một bạn bè cởi mở, dễ gần và sẵn sàng chia sẻ nhiều hơn với thế giới. Tôi đến Việt Nam là một người hướng nội, nhưng giờ đây tôi đã trở thành một phiên bản khác của chính mình. Và đôi khi tôi tự hỏi, nếu ngày ấy tôi không đến đây, liệu tôi có bao giờ dám bước ra khỏi vỏ ốc của chính mình? Top 3. Người thích thể hiện mình là người có tiền. Tôi vẫn còn nhớ lần đầu tiên được bạn bè rủ đến một khách sạn sang trọng ở ngay trung tâm Sài Gòn. Khi bước qua cánh cửa kính trong suốt, tôi đã nghĩ ngay đến những nơi xa hoa mà tôi từng trải nghiệm ở Paris hay Dubai. Những nơi mà chỉ riêng một đêm nghỉ thôi cũng đủ để bạn tiêu hết cả tháng lương. Nhưng rồi, cái cảm giác choáng ngợp ấy nhanh chóng chuyển thành ngạc nhiên khi tôi biết giá phòng ở đây. Nó thấp hơn rất nhiều so với những gì tôi tưởng tượng. Và không phải rẻ vì chất lượng kém. Ngược lại, dịch vụ, không gian, thậm chí cả nụ cười của nhân viên đều chẳng thua kém bất kỳ nơi nào tôi từng đến. Điều làm tôi sốc văn hóa lần thứ hai chính là khi vào một nhà hàng fine dining. Bạn biết đấy, ở châu Âu, một bữa tối như thế thường là chuyện xa xỉ, chỉ dành cho dịp đặc biệt. Nhưng ở Việt Nam, tôi có thể gọi đủ món ăn cầu kỳ, rượu vang nhập khẩu, mà hóa đơn cuối cùng lại chưa bằng một nửa so với mức giá bên ngoài. Tôi đã ngồi lặng vài giây khi nhân viên mang hóa đơn đến,
thậm chí còn nghĩ họ ghi nhầm. Nhưng không, mọi thứ đều chính xác, chỉ là giá ở Việt Nam thật sự khiến người ta phải ngỡ ngàng. Tôi nhận ra rằng ở Việt Nam, sự xa hoa không chỉ nằm trong các khách sạn hay nhà hàng đắt tiền. Nó còn hiện diện ở những dịch vụ mà người giàu phương Tây vẫn coi là xa xỉ phẩm. Tôi từng trải nghiệm một buổi spa trọn gói, từ massage đá nóng, tắm thảo dược cho đến chăm sóc da mặt. Ở Paris, một gói như thế đủ khiến bạn phân vân cả tuần trước khi quyết định chi tiền. Nhưng ở Việt Nam, tôi có thể tận hưởng trọn vẹn mà chỉ bằng giá một bữa tối trung bình ở châu Âu. Tôi đã bật cười, thậm chí còn nhắn tin cho một người bạn ở Pháp. Ở đây chỉ cần khá giả một chút là tôi đã có thể sống như ông Hoàng rồi. Thực tế, nhiều người giàu có quen với mức chi tiêu khổng lồ thường dễ dàng cho rằng đắt tiền mới đồng nghĩa với đẳng cấp. Nhưng khi đến Việt Nam, quan niệm ấy dễ dàng bị đảo lộn. Có một người bạn Mỹ kể với tôi rằng anh ta đã từng bước vào một khu resort ở Đà Nẵng, nơi có bãi biển riêng, villa sang trọng với hồ bơi vô cực. Anh ta chuẩn bị tinh thần để trả một con số khổng lồ. Nhưng rồi khi nghe mức giá, anh gần như bật cười. Nếu ở Hawaii, tôi sẽ phải trả ít nhất gấp 4 lần con số này, anh nói. Và đúng thế, cùng một đẳng cấp, cùng một trải nghiệm. Nhưng ở Việt Nam, chi phí lại nhẹ nhàng đến mức khó tin. Điều này đôi khi tạo ra một nghịch lý thú vị. Những người giàu có đến Việt Nam không khỏi nghi ngờ chất lượng, bởi họ quá quen với việc giá cao mới đi kèm dịch vụ tốt. Nhưng rồi, chỉ cần trải nghiệm thực tế, họ sẽ hiểu rằng sự sang trọng ở đây không thua bất kỳ đâu, chỉ khác ở chỗ nó gần gũi và dễ tiếp cận hơn. Tôi từng tự hỏi, tại sao lại có sự khác biệt lớn đến vậy? Có lẽ câu trả lời nằm ở chi phí sinh hoạt và cách con người nơi đây định nghĩa sự tận hưởng. Người Việt không cần biến sự xa hoa thành một thứ xa cách. Họ làm cho nó trở nên gần gũi, dễ dàng tiếp cận, để nhiều người hơn có thể trải nghiệm. Và cũng chính điều đó khiến đất nước này đặc biệt trong mắt du khách. Vậy nên, nếu bạn là kiểu người thích chứng tỏ sự giàu có của mình bằng những khoản chi khổng lồ, có lẽ Việt Nam sẽ khiến bạn hụt hẫng. Bởi ở đây, bạn sẽ nhận ra rằng chỉ cần bạn khá giả một chút thôi, bạn đã có thể tận hưởng mọi thứ mà trước giờ bạn nghĩ chỉ dành cho giới thượng lưu. Và đôi khi, chính cảm giác sống như vua với mức chi tiêu vừa phải ấy lại khiến bạn nhận ra rằng sự giàu có không nằm ở số tiền bạn bỏ ra, mà nằm ở giá trị và niềm vui mà bạn thực sự nhận lại. Người chưa từng ra khỏi lãnh thổ quê hương. Tôi thường gặp những người bạn quốc tế nói rằng Việt Nam là điểm đến đầu tiên họ chọn khi rời quê hương. Và thú thật, nếu bạn chưa từng một lần ra khỏi lãnh thổ nơi mình sinh sống, tôi nghĩ Việt Nam có thể sẽ là thử thách lớn nhất dành cho bạn. Bởi nơi này không giống bất kỳ nơi nào khác, và sự khác biệt có thể khiến bạn bị sốc văn hóa ngay từ những giây phút đầu tiên. Ngày đầu tiên tôi đến đây, hình ảnh đầu tiên đập vào mắt tôi không phải là những cảnh đẹp lung linh trên tạp chí du lịch, mà là một biển xe máy chen chúc nhau trên đường. Ở Pháp, chúng tôi quen với việc giao thông trật tự, ô tô nối đuôi nhau gọn gàng, đèn đỏ thì dừng, đèn xanh thì đi. Nhưng tại Việt Nam, tôi đã phải đứng chết lặng vài phút chỉ để hiểu luật chơi của dòng xe khổng lồ ấy. Họ đi sát nhau đến mức tưởng chừng như chỉ cần một cái chạm tay thôi là có thể ngã hàng loạt. Ấy vậy mà mọi thứ vẫn diễn ra trôi chảy như một bản nhạc hỗn loạn, nhưng kỳ lạ thay lại có nhịp điệu riêng. Rồi đến khí hậu. Ở châu Âu, tôi đã quen với 4 mùa rõ rệt. Nhưng tại Việt Nam, tôi cảm nhận được sức nóng và độ ẩm như muốn nuốt chửng cơ thể mình. Chiếc áo sơ mi tôi mặc chưa đầy 1 giờ đồng hồ đã ướt đẫm mồ hôi. Tôi nhớ lúc đó tôi đã thầm nghĩ mình đang ở một hành tinh khác mất rồi. Và điều này còn rõ rệt hơn khi tôi di chuyển đến những vùng khác. Miền Bắc có mùa đông lạnh buốt mà tôi không lường trước được. Miền Trung lại có những cơn mưa bất chợt ào xuống như thác lũ. Còn miền Nam thì hầu như lúc nào cũng oi nóng. Chỉ riêng chuyện thời tiết thôi đã đủ khiến một người mới đi xa lần đầu phải quay cuồng. Văn hóa cũng là một phần gây choáng ngợp. Mỗi vùng miền lại có phong tục, cách nói chuyện, thậm chí cả khẩu vị hoàn toàn khác nhau. Tôi từng nghĩ rằng khi đã quen với cuộc sống ở Sài Gòn, mình sẽ dễ dàng thích nghi ở những nơi khác. Nhưng rồi, khi ra Hà Nội, tôi lại phải học lại cách giao tiếp, cách ăn uống, thậm chí cả thói quen sinh hoạt hàng ngày. Cái cảm giác mới mẻ và lạ lẫm ấy cứ lặp đi lặp lại mỗi khi tôi đặt chân đến một vùng đất mới. Thế nhưng, điều kỳ lạ là chính trong sự hỗn loạn ấy, tôi lại tìm thấy một nhịp sống rất riêng.
Thứ giúp tôi không bị gục ngã trước cú sốc văn hóa chính là ẩm thực và con người nơi đây. Mỗi khi tôi mệt mỏi vì thời tiết, vì giao thông, chỉ cần ngồi xuống một quán nhỏ ven đường, gọi một bát canh nóng hay một ly nước mía mát lạnh, tôi lại thấy cơ thể mình hồi sinh. Món ăn ở Việt Nam như một liều thuốc trấn an, vừa thỏa mãn dạ dày, vừa làm dịu đi những bối rối trong tâm trí. Còn con người thì mang đến cho tôi một cảm giác khác, sự chào đón. Dù tôi vụng về trong giao tiếp, dù tôi còn loay hoay với văn hóa mới, nhưng luôn có những người sẵn sàng chia tay giúp đỡ. Từ bác xe ôm nhiệt tình chỉ đường, đến bà cụ bán hàng rong tặng thêm cho tôi một quả chuối chỉ vì thấy tôi cười. Những điều nhỏ bé ấy đã xoa dịu cú sốc văn hóa mà tôi phải đối diện. Vậy nên, nếu bạn chưa từng rời khỏi quê hương, hãy cân nhắc trước khi chọn Việt Nam làm điểm đến đầu tiên. Bạn sẽ choáng ngợp, sẽ thấy mình lạc lõng, thậm chí hoang mang. Nhưng nếu đủ kiên nhẫn để ở lại, để trải nghiệm, thì chính nơi đây sẽ dạy bạn cách trưởng thành trong hành trình làm công dân của thế giới. Bởi Việt Nam không chỉ cho bạn thấy sự khác biệt, mà còn cho bạn cơ hội học cách hòa nhập, cách mở lòng và cách tìm thấy sự kết nối giữa con người với con người, bất chấp khoảng cách, văn hóa hay biên giới. Top 5. Người Mỹ hoặc đến từ những nước từng xâm lược Việt Nam. Trước khi đến Việt Nam, tôi đã nghe không ít lời cảnh báo từ bạn bè. Cẩn thận đấy, người Việt vẫn còn mang hận thù với người Mỹ, người Pháp hay bất kỳ quốc gia nào từng mang chiến tranh tới mảnh đất này. Thú thật, tôi cũng có chút lo lắng. Tôi nghĩ, liệu ánh mắt của người dân có trở nên lạnh lùng khi họ biết tôi đến từ châu Âu? Liệu tôi có bị coi là kẻ ngoài cuộc, bị gắn với quá khứ đau thương mà dân tộc họ đã trải qua? Nhưng rồi, tất cả những lo lắng ấy nhanh chóng tan biến khi tôi thật sự tiếp xúc với con người nơi đây. Người Việt có một điều rất đặc biệt, họ phân biệt rất rõ giữa những kẻ gây ra chiến tranh và người dân bình thường. Họ không hề trút sự oán giận lên thế hệ sau, cũng chẳng dùng quá khứ để phán xét hiện tại. Tôi nhớ có lần, trong một buổi trò chuyện với một bác xe ôm ở Hà Nội, tôi đã thử hỏi thẳng, bác có ghét người Mỹ không? Bác chỉ cười hiền và trả lời, người dân thì có tội tình gì đâu cháu, chiến tranh là chuyện của mấy ông lớn, chúng tôi chỉ mong được sống yên bình. Câu trả lời ấy làm tôi lặng đi. Tôi chợt thấy sự bao dung ấy lớn đến mức nào. Một lần khác, tôi phỏng vấn một cụ già ở Huế, người từng chứng kiến chiến tranh. Tôi hỏi cụ nghĩ sao khi bây giờ có rất nhiều du khách Mỹ đến đây. Cụ chỉ thở dài rồi cười, nói, chiến tranh qua rồi, giờ chỉ còn con người với con người. Họ đến với tấm lòng thiện chí thì mình chào đón thôi. Nói xong, cụ còn rót thêm cho tôi một chén trà, như để nhấn mạnh rằng mọi thứ với họ đã khép lại và chỉ còn lại sự hiếu khách. Sự bao dung của người Việt khiến tôi nhiều lần cảm thấy xấu hổ cho chính nền văn hóa của mình. Ở phương Tây, đôi khi chúng tôi vẫn giữ trong lòng những hiềm khích chỉ vì quá khứ, những trận thua hay những vết thương lịch sử. Nhưng ở đây, nơi từng hứng chịu đau thương nặng nề nhất, người dân lại chọn cách tha thứ, chọn cách nhìn về phía trước. Tôi nhận ra rằng lòng nhân hậu không chỉ là một phẩm chất mà là một sức mạnh. Điều đặc biệt là sự tử tế ấy không phải chỉ xuất hiện trong những cuộc trò chuyện nghiêm túc, nó hiện diện trong từng hành động nhỏ nhặt. Tôi từng chứng kiến một nhóm du khách Mỹ lạc đường ở Hội An. Họ lúng túng, nhìn bản đồ mà không biết đi đâu. Một chị bán hàng rong lập tức lại gần, bỏ cả gánh hàng xuống để chỉ dẫn cho họ tận tình, thậm chí còn dẫn đi một đoạn dài. Tôi để ý, những vị khách Mỹ ấy thoáng có chút bối rối, có lẽ vì họ mang mặc cảm rằng quê hương mình từng gieo rắc chiến tranh ở đây. Nhưng trước sự nhiệt tình và nụ cười chân thành ấy, tất cả sự e ngại dường như tan biến. Tôi cũng từng trò chuyện với một người bạn Mỹ. Anh nói rằng anh đến Việt Nam lần đầu với tâm trạng nặng nề. Nhưng chỉ sau vài ngày, anh bắt đầu cảm thấy thoải mái, như thể không ai ở đây còn nhớ đến quá khứ. Anh nói, người Việt có trí nhớ rất tốt, họ không quên lịch sử. Nhưng điều họ giỏi hơn, đó là biết đặt quá khứ xuống và bước tiếp. Câu nói ấy khiến tôi suy nghĩ rất lâu. Nếu bạn đến từ một quốc gia từng gây đau thương cho Việt Nam, bạn sẽ thấy trong lòng mình xuất hiện một cảm xúc rất khó tả. Không phải là tội lỗi, cũng không hẳn là xấu hổ, mà là một sự xúc động sâu xa khi bạn đối diện với tấm lòng bao dung quá lớn lao. Bạn sẽ tự hỏi, làm sao họ có thể tha thứ dễ dàng đến vậy? Và chính lúc ấy, bạn sẽ hiểu rằng sự vĩ đại của một dân tộc không nằm ở sức mạnh quân sự, mà nằm ở khả năng tha thứ và yêu thương. Vậy nên, tôi phải nói thật, nếu bạn là người Mỹ,
hay đến từ những đất nước từng xâm lược Việt Nam, hãy chuẩn bị tinh thần. Không phải để đối mặt với sự ghét bỏ, mà là để đối mặt với tình người sâu sắc đến mức khiến bạn mang theo mãi ký ức ấy, ngay cả khi đã rời đi. Top 6. Người yêu Việt Nam. Nghe có vẻ nghịch lý phải không? Nếu bạn đã yêu Việt Nam thì tại sao lại không nên đến đây? Nhưng hãy để tôi giải thích. Tình yêu dành cho Việt Nam từ xa vốn đã là một mầm cây, nhưng nếu bạn thật sự đặt chân đến, mầm cây ấy sẽ lớn lên thành một cái cây to đến mức có thể trói buộc trái tim bạn mãi mãi. Và đó chính là lý do tôi muốn nhắc bạn phải thật sự cân nhắc. Trước khi sang Việt Nam, tôi đã biết đến đất nước này qua những câu chuyện lịch sử, qua vài món ăn tôi thử ở một nhà hàng châu Á nhỏ tại Paris và cả qua những bộ phim tài liệu. Lúc ấy, trong lòng tôi đã có một sự tò mò xen lẫn sự ngưỡng mộ. Tôi nghĩ, đây là một quốc gia có quá khứ anh dũng, có ẩm thực hấp dẫn, có phong cảnh đẹp. Nhưng đó chỉ là những cảm nhận từ xa, giống như việc bạn yêu mến một bức tranh mà chưa bao giờ được chạm tay vào nó. Khi tôi đặt chân đến Việt Nam, mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Tình cảm mơ hồ ấy bỗng trở nên chân thật và mãnh liệt hơn bao giờ hết. Mỗi bữa ăn không chỉ ngon mà còn khiến tôi thấy như đang tham gia vào một cuộc trò chuyện ngầm với cả nền văn hóa. Một bát phở buổi sáng không chỉ là món ăn, nó là sự gắn kết giữa truyền thống và hiện tại. Một chiếc bánh mì giòn rụm không chỉ đơn thuần là thức ăn nhanh mà nó còn kể câu chuyện về sự giao thoa Đông Tây. Nhưng nếu chỉ là món ăn, có lẽ tôi vẫn có thể rời đi. Điều khiến tôi bị giữ chân chính là con người. Ở đây, bạn không cần phải quen biết ai mới nhận được sự quan tâm. Người lạ có thể sẵn sàng giúp bạn xách hành lý, chỉ đường, thậm chí mời bạn vào nhà chỉ để uống một tách trà. Tôi từng bị hỏng xe giữa đường ở ngoại ô. Chưa đầy 5 phút, đã có một người đàn ông dừng lại, cúi xuống giúp tôi kiểm tra, rồi gọi thêm một người bạn đến sửa giúp. Khi tôi cố đưa tiền cảm ơn, họ cười xua tay. Không cần đâu, giúp nhau chút thôi mà. Tôi đứng lặng, cảm giác nghẹn lại trong cổ họng. Ở châu Âu, sự giúp đỡ như thế này hiếm khi đến từ những người xa lạ. Sự tử tế ấy cứ lặp đi lặp lại nhiều lần trong đời sống hàng ngày. Một bà cụ bán hàng rong tặng thêm trái cây chỉ vì thấy bạn cười. Một bác tài xế dừng xe đợi bạn qua đường. Một người hàng xóm gõ cửa chỉ để cho bạn ít canh nóng khi biết bạn ốm. Chính những điều nhỏ nhặt đó khiến bạn thấy mình không còn là khách du lịch, mà đã trở thành một phần trong cộng đồng. Tôi đã quen biết nhiều người nước ngoài như tôi. Họ đến Việt Nam với dự định ban đầu chỉ vài tháng, nhưng rồi kéo dài thành vài năm, thậm chí quyết định ở lại hẳn. Một cô bạn người Canada từng nói với tôi đến đây chỉ để thử giảng dạy tiếng Anh trong 1 năm. Nhưng sau khi sống cùng những con người này, tôi không thể rời đi được nữa. Ở đây, tôi cảm thấy như đang có một gia đình lớn. Và tôi hiểu rõ cảm giác ấy. Đó là lý do tôi nói, nếu bạn đã yêu Việt Nam từ xa, khi đến gần, tình yêu ấy sẽ trở nên quá lớn. Nó có thể khiến bạn không muốn rời đi. Và nếu bạn là người có trái tim dễ rung động, bạn sẽ bị giữ lại bởi những nụ cười, những ánh mắt và sự chân thành mộc mạc mà khó tìm thấy ở nơi khác. Nhiều du khách đến đây đã rời đi trong nước mắt, không phải vì buồn mà vì tiếc nuối. Và cũng có không ít người như tôi đã chứng kiến chọn cách ở lại, lập gia đình, xây dựng cuộc sống mới ngay trên mảnh đất này. Việt Nam đã biến họ từ những kẻ lữ hành thành những thành viên trong một đại gia đình rộng lớn. Vậy nên, tôi nhắc lại, nếu bạn yêu Việt Nam, hãy chuẩn bị tinh thần. Vì một khi đã đến, tình yêu ấy sẽ lớn đến mức khiến bạn khó lòng quay lại với cuộc sống cũ của mình nữa. Sau tất cả những gì tôi đã trải qua, tôi có thể khẳng định một điều. Việt Nam không phải là điểm đến dễ dàng để rời bỏ. Nếu bạn thuộc một trong 6 nhóm người mà tôi vừa chia sẻ, rất có thể bạn sẽ bị mắc kẹt ở đây, không phải theo nghĩa tiêu cực, mà là bởi sức hút quá lớn của đất nước này. Từ ẩm thực, văn hóa, con người cho đến cách sống, mọi thứ đều có khả năng làm thay đổi suy nghĩ và cả cuộc đời bạn. Với tôi, Việt Nam giống như một tấm gương vừa chân thực vừa dịu dàng. Nó phơi bày ra những khác biệt khiến bạn bỡ ngỡ, đôi khi choáng ngợp, nhưng đồng thời lại mở ra một vòng tay rộng lớn để bạn học cách chấp nhận và hòa nhập. Đó chính là điều khiến Việt Nam không chỉ là một điểm đến du lịch, mà còn là một trải nghiệm sống, một trải nghiệm có thể khắc sâu trong tim bạn mãi mãi. Nếu bạn đã từng ở Việt Nam, có lẽ bạn sẽ hiểu phần nào cảm xúc của tôi. Còn nếu bạn chưa từng đến, hãy thử suy nghĩ, liệu bạn có đủ can đảm để đối diện với sự thay đổi mà đất nước này sẽ mang lại?
Nếu bạn đồng cảm với những gì tôi vừa chia sẻ, hãy để lại cho tôi một lượt like, một dòng bình luận về suy nghĩ của bạn. Và đừng quên đăng ký kênh Kể Chuyện Xuyên Việt để chúng ta còn có thể tiếp tục hành trình khám phá này cùng nhau. Tôi tin rằng Việt Nam vẫn còn rất nhiều câu chuyện tuyệt vời đang chờ để được kể.